Hôm nay là Giáng sinh năm 2025, cũng là một ngày mưa ở Tokyo. Tụi mình đi ra khỏi khách sạn vào 7 giờ sáng để đi đến Shibuya Mark City. Ôi, phải nói đây là cái mall nó rất là đông mà nó rất là rối mọi người. Kiểu như nó có 7-8 hàng người đi từ các hướng khác nhau, vì nó là nút giao giữa các tuyến metro. Mà cái trạm bus hôm nay mà tụi mình sẽ đi nó lại cũng nằm ở trong đây, nên là ai có ý định đi đến Fuji bằng bus thì mình khuyên là nên đi sớm hơn tụi mình. Vì khi mà tụi mình tìm ra được cái trạm này nó cũng rất là sát giờ, leo lên một cái là đúng 8 giờ 30 là xe chạy luôn mọi người, kiểu như là không sai một giây nào. Mà tụi mình nghĩ lỡ mà có đi lạc ở đâu một chút xíu chắc là hôm nay tụi mình sẽ kẹt ở Tokyo luôn. Khi mà vừa ra khỏi khách sạn hôm nay thì tụi mình có ghé vào 7-Eleven để mua một vài món nhẹ nhàng để có thể ăn ở trên xe. Trên đường đi thì tụi mình ngắm cảnh thỏa thích luôn, kiểu như những ngày vừa rồi là city view, ở đâu cũng rất là đẹp, tòa nhà nào cũng rất là cao, rất là to bự. Nhưng mà hôm nay tụi mình thấy cây nhiều hơn, những căn nhà dần nhỏ hơn, tầm nhìn cũng được nới xa và rộng hơn. Xe lăn bánh đúng 2 tiếng rưỡi thì tụi mình đã nhìn thấy cái Lawson trong truyền thuyết mà ai tới đây cũng check in, và nó báo hiệu tụi mình đã đến Fuji. Plan của hôm nay thì cũng không có gì nhiều. Mình biết những video đi Fuji khác thì mọi người sẽ đi công viên, đi các cái làng để ngắm được núi từ nhiều phía. Thế nhưng hôm nay tụi mình hãy cảm nhận Fuji theo một kiểu khác, bình yên hơn, có một chút gió và mưa phùn nha. Cho buổi ăn trưa hôm nay thì tụi mình sẽ ăn Ropatayaki, là một kiểu nướng đồ ăn trên than. Tụi mình chọn set nướng, đây chính là cái dĩa khai vị đi kèm. Egg, wasabi, salt, and grape juice. Let's share. It's like a kalguksu. Oh, it's Like, kind of like it. Knife cut noodle. Well, the scoop is interesting. Oh. Flip up the noodle with this, and the broth you with this side. Thank you. It tastes like kalguksu. Wow, it's very similar to kalguksu. Wow, but the soup is good. Should you do the fish? Wow. Tuy cái xiên đồ ăn không được tẩm ướp gì đặc biệt, nhưng cái nổi bật đó chính là độ tươi của các nguyên liệu. Ngoài trời thì âm u lạnh lạnh, mà cái nước súp Hoto này nó ấm và ngọt từ rau củ, như kiểu tụi mình muốn ngồi ở đây hoài luôn. Nó rất là ấm, cảm giác rất là thích. I just caught it from the river. Wow. Wow, it's really good. Skin part is really good. Incomparable. It's heavy. Yeah. It's like a spinach effect. 미쳤다. What is Halasan doing here at Fuji? Huh? You trying to compete?
Tuy là sẽ không nhìn thấy núi Fuji nắng ấm như tất cả mọi người, nhưng nó lại đem đến cho mình một cảm giác giống như là một chuyến đi dã ngoại về vùng quê vào những ngày Tết se lạnh vậy đó. Chắc lúc nhỏ ai cũng từng có một hộp nhạc gỗ, kiểu như cái hộp mà khi mà mình vặn dây cót nó sẽ chơi một cái đoạn nhạc ngắn á. Thì đây sẽ là nơi mang bạn trở về cái cảm giác lần đầu tiên nhìn thấy một cái thiết bị mà mình nghĩ là nó có phép màu ở trong đó. Kawaguchiko Music Forest Museum là một cái theme park và là một cái bảo tàng mang phong cách làng quê châu Âu. Thú thật khi mới vào thì mình không mấy ấn tượng, mình chỉ nghĩ là họ trưng bày một số nhạc cụ cổ điển, rồi có vườn hoa hồng, rồi các em nhỏ sẽ mặc đồ công chúa và chụp hình này nọ vui vui thôi. Nhưng khi tham quan từng tòa nhà thì mình nhận ra họ có một bộ sưu tập nhạc cổ, nhạc cụ tự động rất là khủng mọi người. Kiểu như là mình bị bất ngờ luôn á. Và đây là lần đầu tiên mình được thấy những cái hộp nhạc mà nó to bằng một cái tủ và nó to bằng một căn phòng. Bạn có thể dành cả một ngày ở trong này vì mỗi 45 phút tới 1 tiếng họ sẽ có những buổi trình diễn khác nhau như là opera, hòa tấu violin và piano. Sau khi tham quan xong thì trời sập tối và bắt đầu mưa. Plan ban đầu của tụi mình là tụi mình sẽ phải đi bus ra xa hơn để ăn tối. Nhưng mà khi mà trời bắt đầu mưa, mình thấy là không ổn. Mình chỉ sợ là sau khi ăn mình sẽ không tìm được bus để quay về trạm ban đầu. Thế nên mình quyết định đi về sớm để tìm gì đó để ăn. Thì mình nhớ ở trên đường đi bộ tới chỗ ăn Robatayaki hồi sáng có một tiệm đồ Ý. Khi mà đến quán thì vẫn còn đóng cửa, nhưng mà mình thấy có một vài khách đợi bên ngoài nên là mình cũng yên tâm. Và khung cảnh ở trong quán rất là ấm cúng. Tụi mình order 2 ly champagne và một cái prosciutto spaghetti aioli, một cái bianca and anchovy pizza. We're gonna do this. ブラタチーズはブラタチーズ、はい。はい。2つ。はい。車ノードライビング。ノードライブノードライビング。はい。Very fresh. Really? It doesn't taste like canned tomato. I like cheese and honey a lot.
It's not like the best flavor in the world. Simple and good. Merry Christmas. Merry Christmas. How can you walk at Fuji in this hour on Christmas? Raining. That's one in a lifetime, is it? Original flavor of Fuji soda. Smells like ramen. Oh. How's it? Is it sweet? It's refreshing. It tastes like ramen. Oh, ok. Tụi mình đã có một ngày Giáng sinh rất là vui và tụi mình tiến về Tokyo để chuẩn bị cho ngày tiếp theo. Ngày thứ 5 hôm nay, tụi mình sẽ dẫn các bạn đi đến một thành phố ven biển đã là bối cảnh cho Slam Dunk. Đó chính là Kamakura. Tụi mình đi tàu khoảng 1 tiếng. Thì vừa xuống, tụi mình sẽ đi đá liền một ly matcha để gọi là lấy năng lượng nha. Anything from here? Wow. Wow. Sunny and rainy at the same time. Similar to the water. Anything you want to try? Tụi mình vừa đi bộ vừa ngắm đường phố thì cũng đã đến chỗ ăn trưa. Hôm nay tụi mình sẽ ăn một món hơi truyền thống một chút, đó là chè đậu đỏ nóng cùng với mochi. Ở đây được gọi là oshiruko hay là zenzai, tùy theo là hạt đậu đỏ sẽ được giữ nguyên hay là được xay ra. Người Nhật thường ăn món này vào buổi sáng mùa đông vì nó nhẹ nhàng và ấm nóng. Một sự thật là mình không mê chè đậu cho lắm, nhất là chè nóng, nhưng mà ăn món này ở đây vào đúng cái thời tiết và khung cảnh như thế này thì nó không tệ chút nào. Mình quan sát thì thấy đa phần là các cô chú lớn tuổi hoặc là ông bà sẽ ăn ở đây vì có vẻ kết cấu mềm của chè, dễ nuốt trôi, sẽ không làm mình quá nặng bụng vào buổi sáng. Mặt khác thì Andy order một ly cream soda mát lạnh và trẻ trung. Nói chung thì ngồi ăn ở đây, ngắm tàu chạy qua, lâu lâu ăn một muỗng chè nóng, uống một miếng trà thì cũng rất gì và này nọ đó chứ. Cảm ơn Andy đã dẫn mình đi cái quán này nha. Kamakura đẹp lắm mọi người ơi, mình nói thiệt.
Mọi người nếu mà có đi Tokyo thì phải dành một ngày để đi Kamakura nha. Ok, sáng giờ là ăn tầm bậy tầm bạ, toàn là matcha rồi đậu đỏ này nọ, không có một miếng đạm nào. Nên chỗ ăn tiếp theo mình sẽ ăn đàng hoàng nha. Đó chính là tiệm cà phê Yoridokoro. Chỗ này nổi tiếng vì nó nằm kế sát đường ray tàu Enoden. Nhưng mà hên xui là các bạn có được xếp chỗ ngồi nhìn ra ngoài đường ray không? Tụi mình thì không, nhưng mà không sao, quán vẫn rất là đẹp. Nếu như muốn chắc ăn thì mình nhớ là họ có cho đặt trước chỗ ngồi nữa. Các bạn nên đặt trước. Quán chuyên phục vụ các suất Teishoku là bữa ăn theo suất, bao gồm cá nướng, cơm, canh miso và dưa muối. Đặc biệt là họ cho tụi mình đánh trứng để ăn chung. Đây là cái tờ hướng dẫn cách đánh trứng làm sao cho bong lên. Và hãy xem mình đánh nha. The trick to making it fluffy is to add air and kindness. It doesn't drop when you It needs to be done so you can eat. put on your eyes. Coffee here. Tụi mình lại leo lên tàu để đi ra biển Enoshima ngắm hoàng hôn. Phải nói đây là cái golden hour đẹp nhất mình từng thấy. Nắng nó vàng ơi là vàng luôn. Tụi mình tranh thủ chụp hình. Ở bên tay phải tụi mình vẫn nhìn thấy Mountain Fuji. Nếu như hôm qua trời âm u thì hôm nay Fuji đẹp ơi là đẹp luôn nè. Sau khi nắng tắt thì gió lại càng lớn và lạnh hơn. Nhưng tụi mình vẫn cắn răng đi qua cái cầu để đến đảo Enoshima nằm biệt lập. Thì mình mua gấp một cái bánh bao để cầm cho ấm tay. Mà nó cũng ngon phết. Bun is so fluffy. I think you will like it too. Good, right? Sau đó thì tụi mình leo bộ lên để dạo một vòng đền Enoshima. Hôm đó có rất nhiều người đến đền bởi vì họ trang trí đèn rất là nhiều xung quanh cho dịp Giáng sinh. Before the sunset. Trên đường đi xuống đồi để đến chỗ ăn tối thì mình nhìn thấy có một hàng dài người xếp hàng để mua taco senbei, nên mình cũng FOMO vào đứng chờ. Điều đặc biệt là bạn sẽ mua cái thẻ từ cái máy vendor machine, rồi bạn sẽ đưa cái thẻ đó cho nhân viên, rồi họ sẽ trả bánh cho bạn.
vị nó hơi giống kiểu bánh phồng tôm nhưng mà mix với lại bánh ép Huế. Xong rồi cái khúc mà có con tôm á, nó sẽ dai dai, cũng ok lắm mọi người. Mình nghĩ là nếu mà các bạn đi mà các bạn thấy taco senbei thì các bạn nên thử một cái nha. Wow, so thin. The crunch. Tối hôm nay tụi mình sẽ ăn cá shirasu vì Kamakura được biết đến là vùng có shirasu rất là ngon. Tụi mình order 2 món, một cái là shirasu chiên giòn cùng với một tô giống như là sashimi bowl. Đương nhiên là ăn rất là ngon vì mình đang ở biển mà cá super tươi luôn. Phải nói tới đây là mình cũng rất là mệt rồi, mà trời đang rất là lạnh, rất là gió luôn. Nên là khi tụi mình ăn xong tụi mình chạy thiệt nhanh qua cây cầu để bắt tàu về lại Tokyo chuẩn bị cho ngày mai. Ngày mai tụi mình sẽ tạm biệt Tokyo để đến với cố đô Nhật Bản là Kyoto. Hẹn mọi người vlog sau ở Kyoto nha. Bye bye.